Xin chào bạn, quay trở lại với kênh đang móc len của Dược Liệu Handmade. Video này mình sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa nguyệt quế rất là đẹp. Và để hoàn thiện được cái mẫu hoa nguyệt quế này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 3 màu len. Mình hướng dẫn hôm nay là miêu cô tông loại 50g, màu chính để chúng ta móc hoa, và màu xanh mã 37 để mình làm cành lá, và một ít cái len màu vàng để chúng ta làm nhụy. Và kim móc mình hướng dẫn hôm nay đó là kim 2.25, là cho mình móc lỏng tay thì mình sử dụng kim này. Nếu các bạn mà móc chặt tay thì các bạn sử dụng kim 2.5mm nha. Rồi mình sẽ chuẩn bị thêm cho một ít kẽm nẹp lá và kẽm nẹp cành để chúng ta tạo hình lên cái dáng của bông hoa, và một ít bông gòn để mình nhồi làm phần búp, và sử dụng thêm chiếc kéo bấm nữa để chúng ta hoàn thiện lên phần cành hoa nguyệt quế này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với mình nha. Chúng ta học móc phần bông hoa trước. Tạo cho mình một vòng tròn mã thuật, móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn mã thuật này 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Xong 5 mũi đơn này siết chặt cái sợi lên ngắn cho thật chặt lại, và móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này để kết thúc len. Rồi lên hàng thứ hai chúng ta lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên đây chúng ta móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc, và nẹp luôn sợi len ngắn đi vào trong chân móc luôn. Và lưu ý là cái phần đài hoa này chúng ta phải móc chặt tay nha. Rồi mỗi chân móc các bạn móc 2 mũi đơn ha, là chúng ta sẽ có công thức là 5V. Rồi mỗi chân móc là 2 mũi đơn. Xong rồi là mình sẽ lộn ngược cái len thuận này ra phía bên ngoài này, để cho cái phần len của mình nó lên như thế này ha. Cái đài nó sẽ lên. Rồi chúng ta móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn đấy, để chúng ta kết thúc phần len. Đây nha. Kéo lên qua hết luôn. Rồi sát lên như thế này. Tiếp tục lên hàng thứ ba, móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên chúng ta móc một đơn này. Chân thứ hai một đơn. Chân 3 một đơn. Rồi đến hàng thứ ba này các bạn cứ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, thì chúng ta sẽ lặp lại liên tục là 3 hàng móc không có tăng mũi. Hàng thứ ba, thứ tư, thứ năm các bạn cứ móc đều là mỗi chân móc là một mũi đơn. Tổng chúng ta sẽ có là 10 mũi đơn ở hàng thứ ba này nha. Đây, kết thúc hàng lại. Cũng móc một mũi trượt là xong hàng thứ ba. Lên hàng thứ tư, móc tương tự công thức như hàng thứ ba, là mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi các bạn lặp lại tương tự công thức hàng thứ tư và hàng thứ năm giống như công thức của hàng thứ ba vậy, mỗi chân là 10 mũi đơn nha. Mình sẽ gặp lại sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ năm nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ năm rồi. Giờ chúng ta cũng kết hàng bình thường như các hàng khác vậy nha. Đây, siết chặt lại. Đó, chúng ta có 5 hàng ha. Rồi mình sử dụng mặt phải để mình tạo thành cái đáy
của phần bông hoa. Rồi quay phần len, đang là ở phần mặt phải đấy đúng không các bạn? Các bạn quay phần len lên ngược như thế này để chúng ta bắt đầu móc ra phần cánh. Đây ha, đang như thế này. Chúng ta sẽ quay ngược ra hướng bên này. Đó, cái độ tròn nó sẽ quay vào trong mặt mình như thế này. Chúng ta móc lên là 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6. 6 mũi móc xích. Rồi, ở trên cái mũi móc xích này nó có hiện ra 2 mép len thì các bạn sẽ lấy một mép len ở phía ngoài này, chúng ta sẽ móc mũi đơn chờ, 1 mũi đơn chờ, 2 đơn chờ, 3 4 5 5 mũi đơn chờ các bạn nha, 5 mũi đơn chờ. Rồi, cái đây là các bạn thấy là cái phần len nó đang quay vô mình như thế này, các bạn xoay phần len lại như thế này ha, xoay lại. Rồi, xoay lại ha, chúng ta sẽ móc vào chân thứ hai. Cái chân mà lên mũi móc xích chúng ta sẽ không móc mà móc vào chân thứ hai đây nha. Đây. Một mũi đơn chờ nữa kéo lên như thế này. Rồi, các bạn thấy là trên kim chúng ta có 2 4 6 7 sợi len. 7 sợi len như thế này, các bạn sẽ lần lượt trượt qua cho mình mỗi lần là 2 sợi len nha. Đây, 1 lần, 2 3 4 5 6. Rồi chúng ta có lần lượt là 6 lần trượt. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lên một mũi móc xích tại vị trí này để tiếp tục qua hàng thứ hai. Rồi bỏ cái chân móc đầu tiên qua hàng thứ hai, chúng ta sẽ nhìn thấy này, ở đây nó có cái G nó nổi lên nha các bạn, nó nổi lên một cái điểm G này thì các bạn sẽ móc vào cái G thứ hai đây nha. Đây này, 1 đơn chờ, 2 mũi đơn chờ, 3 4 5. Rồi cái chân mà mình móc mũi trượt lúc này đó, chúng ta trượt xuống đúng cái chân đó luôn nha, 6, để cho nó khớp lại một chân móc là một cánh hoa. Rồi các bạn sẽ trượt qua 2 sợi len, 2 sợi, 2. Đó, cứ trượt tiếp tục liên tiếp như vậy ha. Đó. Rồi. Rồi các bạn thấy là nó đều cánh hoa nha. 1 2 3 4 5 đó. Chúng ta trượt hết như vậy. Rồi bắt đầu tới cái hàng cuối cùng này, hàng thứ ba là chúng ta cũng thấy cái điểm G nó nổi lên đây này các bạn. Đây. Thì các bạn sẽ móc vào từng cái điểm G này cho mình nè. Đây ha. Các bạn móc chặt tay thì các bạn sẽ thấy điểm G nó nhỏ. Từng điểm G này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn. Bỏ trong móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai luôn nha. Một mũi đơn, 2 đơn, 3 đơn. Mũi đơn này các bạn móc chặt tay. Tiếp tục 4 đơn. 4 mũi đơn liên tục ở 4 trong móc như thế này nha. Rồi thì ở cái cánh hoa này chúng ta sẽ không móc mũi trượt xuống cái chân móc của ngay tại chân móc của cánh hoa, mà chúng ta sẽ trượt qua chân kế bên này. 4 mũi đơn xong chúng ta sẽ trượt qua chân kế bên đây. Một mũi trượt. Đó. Là một cánh hoa, chúng ta sẽ móc 2 chân móc nha. Đây các bạn để ý nè. Chúng ta lên và xuống ở 2 hàng móc này là xuống một chân móc. Rồi còn 4 mũi đơn là chúng ta hạ xuống cái chân móc kế bên đây. Đó là vị trí là 2 chân móc cho một cánh hoa. Đó. Thì ở hàng thứ 5 này chúng ta có 10 đơn này thì chúng ta sẽ làm lên 5 cánh hoa. Đó. Rồi, để sang tiếp cánh hoa thứ hai thì các bạn phải trượt qua chân móc. Đây ha, trượt qua chân móc thứ hai thì chúng ta mới lên tiếp một cái cánh hoa nữa. Đây, rồi chúng ta lên 6 mũi móc xích như lúc nãy. 3 4
5, 6. Rồi thì các bạn lặp lại công thức tương tự như cánh hoa vừa rồi mình vừa hướng dẫn. Đó là chúng ta sẽ thực hiện tiếp tới 4 cánh còn lại. Cứ mỗi cánh hoa là chúng ta sẽ móc 2 chân móc. Đó, móc xong đến cánh thứ 5 thì chúng ta sẽ bắt đầu giấu lên nha. Rồi các bạn thực hiện đến cánh thứ 5 còn lại như vậy, cùng chung công thức như cánh hoa mình vừa hướng dẫn này nha. Rồi mình đã móc xong đến cánh hoa thứ 5. Thì ở tại chân móc này thì các bạn sẽ trượt thẳng vào cái cánh hoa đầu tiên luôn nha. Đó, thì ở đây nó sẽ có một chân móc nè. Ở đây còn trống một chân móc thì các bạn sẽ trượt vào một chân móc này. Đó, để nó kết thúc xong cái cánh hoa này trước nè. Đó, xong rồi thì để nó tiếp giáp với cái cánh hoa còn lại thì các bạn phải trượt qua một chân móc kế bên này nữa nha. Đó, mình phải trượt luôn 2 lần y chang như các cái cánh hoa mình vừa móc. Đó, trượt luôn 2 lần xong chúng ta cắt lên. Rồi cắt lên ở đây các bạn sẽ trượt cái sợi len vừa cắt và đẩy cái kim móc, mình kéo cái sợi len nó xuống đúng cái chân móc mình vừa trượt lên đó luôn nha, xuống đây. Rồi chúng ta sẽ dùng kim khâu len hoặc là kim móc để mình giấu cái sợi len nó xuống ở phía dưới này. Thì các bạn sẽ dùng kim khâu len rồi mình hướng dẫn các bạn giấu nha. Rồi mình sẽ cho cái sợi len nó vào trong phần kim móc đây. Rồi chúng ta sẽ giấu từ từ, nó đi qua từng cánh hoa như thế này nè, nó phải luồn qua từng cánh hoa. Đó, luồn kỹ như thế này cho mình nha, luồn từng cánh hoa xuống, luồn theo xuống phía dưới dọc này, hoặc là chúng ta luồn ngang thì làm sao cái sợi len này nó phải đi xuống phía dưới. Đây là dùng theo kim khâu len để mình giấu. Còn đối với các bạn mà dùng kim móc giấu nè thì mình sẽ hướng dẫn các bạn dùng kim móc nha. Mình giấu theo một chân móc để nó đi xuống phía dưới thôi. Đó, một chân móc các bạn móc một sợi vào một chân móc, một sợi vào một chân móc như thế này. Kim khâu len thì các bạn cũng luồn theo kiểu zigzag luồn đi xuống như vậy để cho mình á. Một hàng móc thì các bạn sẽ kéo một sợi đi xuống cho mình như vậy nha. Đây, chứ các bạn không giấu hàng ngang, tại vì khi mình giấu xuống như thế này á, mình sẽ sử dụng cái sợi len mình giấu này để đi thẳng xuống phía dưới phần đài hoa luôn. Rồi xuống ngay cái phần đáy hoa luôn đây các bạn ha, kéo nó xuống dưới đây luôn. Đó, các bạn kéo làm sao nó phải xuống tại cái vòng tròn mã thuật của cái lỗ này luôn mới được cho mình nha, chứ các bạn không kéo thẳng một loạt xuống, tại vì mình sử dụng cái nhụy và cái đáy này nó phải không có lên thừa và cái sợi này nó phải nằm ở dưới này, khi mình quấn hoa thì nó mới không có trượt. Rồi bẻ các cánh hoa này ra cho mình nha. Lúc mình móc nó chưa có định hình thì bây giờ mình bẻ nó ra nó mới định hình được như này. Đó, lưu ý cái phần hoa này cho mình, đó là mình phải bẻ ra nó tạo dáng, và cái sợi len luôn luôn phải kéo nó phía xuống này để lát nữa mình quấn cái nhụy hoa thì cái bông nó không bị trượt ra ngoài nha. Rồi thì các bạn muốn móc hoàn thiện lên một cành thì các bạn sẽ móc tổng cộng là 4 bông hoa như thế này cho mình nha. Đó, rồi bây giờ bắt đầu mình móc cái phần búp hoa, phần nhụy lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn làm tiếp theo ha. Đối với phần búp hoa thì các bạn móc tương tự giống như phần đài, từ hàng thứ nhất cho đến hàng thứ 5, tương tự như vậy luôn. Rồi thì mình cũng lặp lại công thức như vậy, các bạn móc tương tự, mình sẽ học nhanh, mình để công thức trên màn hình để các bạn móc tương tự giống như phần đài của phần bông hoa nha. Tạo vòng tròn mã thuật, móc lên 5 mũi, móc vào trong vòng tròn mã thuật này cho mình là 5 mũi đơn nha. 3 4 5. Rồi siết chặt lại, móc vào đây một mũi trượt tương tự giống như phần đài hoa. Rồi hàng thứ hai chúng ta lên một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha.
Cứ tiếp tục các bạn làm y chang công thức như phần đại. Mình sẽ để công thức trên màn hình để các bạn móc tiếp theo cho đến hàng thứ 5 rồi chúng ta sẽ dừng lại nha. Hàng thứ 2 là mỗi chân móc là 2 mũi đơn như thế này. Kết thúc bằng một mũi trượt, nhưng mà trước khi kết thúc thì chúng ta phải mình siết chặt cái sợi len ngắn này nè, lúc này nó bị tuột đó các bạn. Đó, và mình cái phần ngược này ra ngoài nè, cái phần thuận nó ra ngoài. Sau đây các bạn, đấy, móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn đây. Đó là xong hàng thứ 2. Hàng thứ 3, thứ 4, thứ 5 là mỗi trong móc các bạn móc một mũi đơn tương tự như phần đài hoa ha. Rồi các bạn cứ móc như vậy cho mình cho đến hàng thứ 5 thì chúng ta sẽ dừng lại nha. Đó, hàng này là mỗi trong móc một mũi đơn, tổng là chúng ta có 10 mũi đơn. Cứ móc liên tục cho đến hết hàng, chúng ta kết hàng và lên tới hàng tiếp theo như vậy luôn ha. Rồi mình đã đến hàng thứ 5, chúng ta kết hàng lại nha. Đó, các bạn thấy nhìn nó giống cái cuốn hoa lúc này mình vừa móc không? Y chang vậy đó ha. Rồi lên hàng thứ 6, móc lên một mũi móc xích. Ở hàng này chúng ta sẽ móc một giảm mũi. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ 2 chúng ta thực hiện một mũi giảm. Các bạn cũng lấy nửa mép len để chúng ta thực hiện mũi giảm tàng hình nha. Đó, chân 3 giảm. Rồi tiếp tục đến chân 4 là một mũi đơn. Chân 5, chân 6 chúng ta thực hiện một mũi giảm tàng hình. Lấy nửa mép len thôi ha. Đây. Rồi chúng ta cũng làm một mũi giảm tàng hình ở đây. Tiếp tục chân tiếp theo là một mũi đơn. Chân tiếp theo là một mũi giảm nữa nha. Đó, các bạn cứ thực hiện đều như vậy cho mình. Đó, là chúng ta sẽ có cái phần búp nó giảm lại. Rồi móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn đây. Đây. Thì tại vị trí này chúng ta sẽ dừng lại để mình nhồi gòn vào nha. Còn nếu mà các bạn thấy khó nhồi gòn quá thì các bạn đừng có móc mũi trượt, giãn cái mũi trượt ra. Mình nhồi gòn xong rồi chúng ta mới bắt đầu móc kết hàng lại ha. Rồi cho một lượng gòn căng vừa đủ nhưng không có quá căng. Đó, cái đầu của cái kim móc của mình nó vừa chọt đủ vào trong cái búp thì mình sẽ nhồi gòn nó dễ dàng hơn. Rồi các bạn nhồi căng cho mình nha. Rồi sau khi nhồi gòn căng rồi như thế này thì mình sẽ móc một mũi trượt nó vào đây ha. Lúc này là mình tháo ra đó các bạn, thì giờ mình móc lại. Đó, siết chặt lại là chúng ta có một cái phần búp tròn ẩm như thế này rồi. Bắt đầu lên hàng tiếp theo chúng ta móc lên một mũi móc xích. Rồi chân đầu tiên móc một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc ở hàng này là mỗi chân móc là một mũi đơn nha. Đây. Một mũi đơn chứ không phải là móc mũi giảm nữa nha các bạn. Móc đều mỗi chân móc là một mũi đơn cho mình. Đây cái búp nó sẽ có cái độ thon từ từ chứ nó không phải là nó giảm một lần là giảm nhỏ xíu luôn. Các bạn lưu ý như vậy ha. Đây. Rồi chúng ta sẽ móc một mũi trượt nó vào đỉnh đầu của mũi đơn đây. Đó, nó sẽ nhỏ lại từ từ như vậy ha các bạn. Rồi cắt len dài để chúng ta khâu cái phần đuôi của cái búp nha. Rồi ở đây chúng ta sẽ có cái phần búp nó nhỏ như thế này rồi thì mình dùng kim khâu len ở đây. Tại mình dùng kim khâu len nó nhỏ quá, cái sợi len mình cho nó vào nó hơi khó khăn tí. Rồi xong ha. Rồi lúc khâu này các bạn sẽ sử dụng nửa mép bên ngoài đây các bạn khâu này. Đây, lấy nửa mép bên ngoài thôi các bạn khâu thôi nha, nửa mép. Ở chân đầu tiên chúng ta lấy nửa mép. Chân thứ hai này chúng ta bỏ không có lấy, tiếp tục. Chân thứ hai bỏ không lấy nha, tiếp tục lấy kim ở chân thứ ba.
kim chân thứ 3. Rồi chân thứ 4 không lấy, tiếp tục lấy kim ở chân thứ 5. Đó, các bạn cứ lấy kim ở một chân móc, lấy kim ở một chân móc và bỏ kim ở một chân móc tiếp theo. Như vậy cho mình nha. Đó. Thì cái búp của mình nó sẽ có cái độ nhỏ từ từ, các bạn hình dung ha. Ở đây là hàng không tăng thì hàng này nó phải nhỏ từ từ lại, cho nên là mình sẽ khâu là một chân bỏ một chân rồi rút thì nhỏ là như thế này, thì chúng ta sẽ có một cái búp nó có cái độ thon từ từ, các bạn hình dung á. Đó, chứ nó không phải là ở đây nó thon nhỏ hẳn luôn. Các bạn hình dung như vậy để chúng ta sẽ khâu rút nó như thế này thôi. Rồi ở đây các bạn cũng chừa một cái lỗ vừa vừa, đừng khâu chặt quá. Để chúng ta lát nữa mình sẽ đâm kim vào đây để mình tạo một cái lỗ, chúng ta đâm cây kẽm vào nha. Rồi giấu cái sợi len lên phía trên, không quá căng. Đó, mình rút không quá căng như vậy ha. Đó là thủ thuật để chúng ta móc cái phần búp hoa nó không có bị quá chặt, mà nó cũng không có bị bó cái phần búp nó quá nhỏ. Rồi các bạn thấy nó bé bé xinh xinh và nó có độ thon từ từ nhỏ xuống như vậy nha các bạn. Giờ các bạn sẽ cùng mình học móc đến chiếc lá nha. Chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm có chiều dài cỡ tầm là 16 cm. Rồi chúng ta dùng sợi len màu xanh để mình móc chiếc lá, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt, móc lên 10 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mũi móc xích như vậy ha. Rồi đưa cái đoạn kẽm mình vừa chuẩn bị, các bạn nẹp luôn vào trong cái hàng móc đây. Chân đầu tiên là chúng ta bỏ nè, móc ở chân thứ hai đây cho mình là một mũi đơn, đưa cái đoạn kẽm vào giữa nha, một mũi đơn. Rồi cái đoạn kẽm mình sẽ chừa một đoạn như thế này. Các bạn sợ trượt thì các bạn bẻ cong cái đoạn kẽm lên như vậy là lúc móc nó không bị trượt ra ha. Tiếp tục hàng tiếp theo chúng ta móc một mũi nửa kép. Rồi 3 chân kế tiếp chúng ta móc 3 mũi kép bình thường, 1 kép, 2 kép, 3 kép, 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc. Rồi ở đây còn lại 4 chân móc này, 1 2 3 4. Chúng ta sẽ móc tiếp một mũi kép nữa là 4 mũi kép ở 4 chân móc nha. Đây 4 mũi kép. Rồi hạ xuống từ từ. Chân này là chân nửa kép nè, nửa kép. Chân kế tiếp là chân mũi đơn. Đó, các bạn phải hạ xuống như vậy nha, chân mũi đơn. Rồi cái góc cuối cùng đây thì các bạn sẽ móc tạo đỉnh nhọn của chiếc lá. Thì mũi đầu tiên là mũi đơn. Mũi đơn xong các bạn chỉnh cái đoạn kẽm nó về giữa cho mình nè. Đó, nó phải canh nó nằm ở giữa cho mình như vậy ha. Một mũi đơn xong các bạn móc lên 2 mũi móc xích. 2 mũi móc xích xong rồi thì các bạn cua lại cái mũi móc xích ở chân thứ nhất này đây. Chân thứ nhất này các bạn móc cho mình một mũi trượt. Đó cũng là một cách để tạo một bông dâu. Hoặc là các bạn sẽ móc vào cái chân, chúng ta móc lên một mũi móc xích này. Đó thì các bạn có nhiều cách móc lắm. Rồi đâm kim vào đúng cái chân móc lên đó, các bạn móc vào đây cho mình một mũi đơn tiếp theo nữa nè. Và mũi đơn này các bạn phải móc chặt tay nha, để cái phần kẽm nó không bị lộ. Đây thì các bạn cong lại thì cái đoạn kẽm này nó không bị lộ ở sau lưng nè. Đó, lưu ý cho mình cái chỗ móc 2 mũi đơn và lên 2 mũi móc xích đây, phải thiệt là chặt tay ngay góc này các bạn ha. Rồi tiếp tục qua bên mép phải các bạn móc đối xứng với mép trái, tức là chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc vào đây là một đơn này và siết chặt cái góc này luôn nha. Lưu ý ngay cái góc nhọn này các bạn phải siết thật là chặt. Đó, để ở sau lưng này nó không bị lộ kẽm. Rất nhiều trường hợp các bạn thợ móc ở sau lưng này lộ kẽm rất là nhiều khi đoạn kẽm nó trượt lên nè. Cho nên là 3-4 cái chân mũi tại cái góc cuối này, lưu ý lúc nào chúng ta cũng phải móc thật là chặt tay vào đây ha. Rồi tiếp tục mũi nửa kép thì mình móc lơi lơi ra để cho nó tăng cái chiếc lá của mình, tăng size lên từ từ đó. Ở trong này chúng ta móc mũi nửa kép này. Rồi 4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc chúng ta móc một mũi kép bình thường, không có quá chặt tay nha, để cho chiếc lá của mình nó có cái độ nở rộng ra.
Đây này. Và lưu ý là nẹp luôn cái sợi len thừa để đi vào trong móc cho mình luôn nha, chứ không có cắt len tại vị trí này. Đây, mình sẽ làm lại cho các bạn xem này. Đó, sợi len thừa đang để như thế này thì chúng ta sẽ nẹp luôn vào đây nha. Đó. Và mũi kép chúng ta sẽ móc bình thường, kéo cao từ từ bình thường, không có quá chặt tay ở 4 cái mũi kép giữa này. Đó, các bạn sẽ kéo từ từ. 2 mũi kép ở giữa đó các bạn kéo cao lên chút xíu, 2 mũi kép hai đầu thì thấp xuống một xíu để cho chiếc lá của mình nó có độ bầu ở giữa này. Đây, mình kéo cao tay ra đây các bạn này ha, thì chiếc lá của mình nó sẽ có độ bầu ở khoảng giữa này rất là đẹp. Rồi, đến cái mũi kép thứ tư thì chúng ta sẽ hạ xuống từ từ, không có kéo mũi kép cao lên quá nữa. Đó, các bạn thấy không? Nó sẽ hạ nhỏ xuống. Rồi, đến chân này là một mũi nửa kép. Vào đây. Nửa kép nha. Rồi, và chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi, tới đây cái đoạn len thừa này thì các bạn mới cắt đi ha. Rồi chứ lúc nãy là chúng ta chưa có cắt sát luôn nè, để không có để bị lộ cái phần len ra. Rồi, xong ha. Bình thường cái sợi len nó đang ở trên cái đoạn kẽm như thế này các bạn. Đang ở trên đoạn kẽm thì các bạn sẽ vòng xuống phía dưới đoạn kẽm như thế này nè. Vòng xuống. Rồi chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn bên mép trái này. Xong ha. Xong rồi thì sợi len nó đang ở phía trên, các bạn lại vòng sợi len xuống phía dưới một lần, để lên một lần nữa chúng ta móc một mũi móc xích như thế này. Đó, thì chúng ta mới cắt len. Như vậy thì để làm chi? Mình sẽ nói cái cách mà tại sao mình phải vòng 2 lần như vậy, để phía sau này không có lỗ kẽm này các bạn. Thì mình dùng cái cuốn hoa, mình dùng cái cuốn lá đây, tại vì đây là mình sử dụng bằng cái cuốn lá cho nên là mình phải vòng nhiều vòng như vậy. Và cái kẽm chúng ta phải cắt 16 cm, thì để chiều dài của kẽm này là mình làm sẽ cái cuốn lá nó ra như thế này này các bạn. Rồi móc xong thì các bạn chưa có cột len liền nha, các bạn sẽ nắn chỉnh cho mình nè. Đây, bóp cho cái góc này nó nhọn lại, nó không bị hở len nè, không có bị hở len ở góc này các bạn nha. Đó, chiếc lá nó phải thẳng tưng ra như thế này, không có bị hở kẽm, hở len, hở ở cái góc nào hết, là do cái tay mình chỉnh đó các bạn. Xong như thế này nha, rút kẽm nó tuột xuống hết tối đa cho mình. Làm sao ở phía sau lưng này không có bị lộ một đoạn kẽm nào nữa các bạn nè. Đẩy cái kẽm lên xuống này nó không có sụt sịt này các bạn ha. Lưu ý các bạn lưu ý cho mình ở cái đoạn này đó, tất cả đều không có hở một đoạn kẽm nào hết. Thì lúc đó các bạn mới xoắn cái sợi len cho mình nè, xoắn cái đoạn kẽm cho mình có chiều dài là phải 2 cm nha. Đó, như vậy thì cái chiếc lá của mình nó mới chắc chắn, nó không có bị tuột kẽm. Trong thời gian sử dụng lâu dài nó cũng không có bị tuột kẽm ra ngoài. Thì các bạn lưu ý cho mình ở cái đoạn đó để mình móc cho chiếc lá nó đảm bảo đẹp, xuất sắc. Đó. Rồi xoắn kẽm lại cho thật là chặt ở vị trí này. Đó, thế là mình để thời gian, mình sử dụng thời gian dài thì chiếc lá của mình nó cũng không có bị tuột ra. Đó, thì hoàn thiện xong một cái cành hoa này các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 7 chiếc lá nha. 7 chiếc lá tất cả các bạn móc cùng chung một công thức lá như thế này. Trong một cái nhánh hoa này thì có một cái chiếc lá đơn nó nằm ở trên góc này, và 2 chiếc lá tán ba nó nằm ở góc dưới. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn quấn cái tán lá ba nha. Thì cái lá dài mà lúc nãy mình vừa hướng dẫn đây thì các bạn sẽ cặp vào đây để chúng ta quấn tán lá ba này. Cái cùi đó nó cách 2 cm. Rồi còn 2 cái lá ở góc dưới này chúng ta sẽ cho nó cách là 1 cm ha. Góc dưới này cách 1 cm. Thì chúng ta sẽ bắt đầu cầm cái tán lá ba đây là mình sẽ quấn nè. Đây 2, đây 1 nè. Rồi quấn ở vị trí này ha. Đó. Rồi các bạn đưa tiếp một chiếc lá tương tự giống vậy nữa vô đây. Đó, nó sẽ tạo thành một nhánh có 3 lá. Rồi quấn sát xuống phía dưới này cho mình. Đây. Đó, các bạn quấn xuống cùi này 2 cm cho mình luôn ha. Quấn 2 cm xong mình mới xoắn lên lại để chúng ta tạo được một cái nhánh lá ba. Rồi, tại đây các bạn sẽ tách cái đoạn kẽm này ra. Rồi chúng ta cho cái sợi len vô, rồi mình xoắn lại là xong nha. Đó là xong một tán lá ba. Các bạn làm cái tán lá ba còn lại tương tự giống như vậy cho Liễu luôn ha. Đó, như vậy thôi nha. Giờ mình sẽ học tới cách làm nhụy của phần bông hoa nha. Chuẩn bị cho mình một đoạn len màu vàng tươi ở đây. Rồi các bạn sẽ canh cái sợi len ở giữa, và cái kẽm chúng ta cũng cắt có chiều dài là 16 cm nha.
Đây, đưa cái sợi len vô giữa, chúng ta sẽ quấn ở đây rất là chặt tay nè, khoảng tầm 8 đến 10 vòng, xong xoắn tròn nó lại như thế này. Đây, xoắn tròn và bóp lại ha. Đấy. Rồi, để cái sợi len lòng thòng là một tí nữa mình quấn luôn ha, đừng có cắt nha. Rồi, tại vị trí này các bạn sẽ quấn cho mình, cho nó tạo cái phần nhụy này nó lên này. Đó, quấn nhiều ở đây cho mình, nhiều vòng vào, rồi tầm là cũng 6 đến 7 vòng á, cho cái phần nhụy này nó lên này. Rồi lên rồi ha, thì các bạn sẽ để cái sợi len nó quấn xuống dưới luôn. Đây, đó, cái sợi len đó mình kẹp mình quấn xuống dưới, và chiều dài bởi mình quấn cái nhụy này cho mình là khoảng 3 cm như thế này nha. 3 cm xong tẻ cái đoạn kẽm ra, đưa cái sợi len mình vừa quấn vô đây và xoắn chặt lại. Đó, 3 cm như vậy thôi, để chúng ta vô cái phần bông thôi, không có quấn quá dài. Rồi, như vậy thôi các bạn, ngắn như vậy thôi nha. Và cái phần đây là nó phải nó phải mập lên như thế này. Rồi, xong cái đoạn kẽm này rồi ha, thì mình sẽ bắt đầu mình đút nó vào trong cái phần bông đây. Đút từ trên xuống. Đó, canh nó nằm ở giữa cái vòng tròn mã thuật đây, mình đút cái phần nhụy xuống. Đó, các bạn canh nó vừa, ba canh này, canh nó vừa chạm cái phần bông, canh phần nhụy, rồi bẻ ra, bẻ bông ra. Lúc nãy mà mình bẻ nó bị cùm lại, bây giờ mình bẻ ra nữa. Đây, canh nó cao vừa đủ như thế này. Đây, nó nhô lên chút xíu của cái phần bông này thôi nha, chứ đừng có nhô quá. Ngay tại cái hàng móc, hàng đơn thứ 5 đó, nó nhỉnh lên chút xíu như thế này. Rồi, cái sợi len mình chừa lòng thòng lúc nãy đó, chúng ta sẽ giữ tại đây để mình quấn lên luôn. Mình nói là vì sao các bạn giấu lên và kéo cái sợi len của phần bông nó xuống dưới là vậy đó các bạn. Rồi, giấu lên như thế này nha. Rồi, làm im như thế này, giữ cho cái phần nhụy nó không có bị sụt xịt này. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu quấn lên nha. Đây, tại vị trí đây các bạn sẽ siết chặt và quấn xuống phía dưới cho mình luôn, nẹp luôn một cái sợi len bông và một sợi len xanh để mình quấn hết xuống luôn ha. Như vậy thì nó mới chắc chắn cái bông của mình nó không có bị tuột, không bị sụt xịt. Chứ các bạn để một cái cọng nhụy mà các bạn quấn xuống là cái bông của mình nó có khả năng nó tuột ra. Còn này cái sợi len màu hồng của phần bông này mình đang giữ nó luôn, cố định luôn, nó không có bị bung ra nữa. Cho nên các bạn lưu ý khi móc hoa là mình không có giấu và cắt len liền, mà các bạn sẽ chừa lại như vậy cho liễu ha, để mình tiếp nối nó, mình quấn cho nó chắc. Rồi, ở vị trí này thì các bạn sẽ xoắn đoàn kẽm hay các bạn chích keo như thế này cũng được, có hai cách ha. Đây là mình hướng dẫn các bạn chích keo cho nó láng ở cái phần cùi này. Đó, chích keo xong thì các bạn lấy tay vuốt một cái như vậy cho nó láng, nó không có bị gồ một cục keo. Rồi, cái bông cứ gần cha lâu lâu nó lại dĩnh ra thì mình cứ nắn nó lại như vậy. Rồi, công thức tương tự cho 3 cái bông hoa còn lại các bạn cũng quấn như vậy luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm tới phần búp. Cũng cắt cho mình một đoạn kẽm có chiều dài cỡ như vậy, cũng không quá dài ha các bạn. Bẻ đoạn kẽm cong lại và sọt sẵn nó nhau. Cái đây là mình, cái đầu to nó ở phía trên nha, đầu nhỏ nó ở phía dưới. Mình cho cái đoạn kẽm này cho nó có cái lỗ trước nè, rồi mình mới nhỏ keo nè. Đó, thì các bạn sẽ nhỏ keo vào trong cái đoạn kẽm này cho mình một lượng vừa đủ, không có quá nhiều là lát nữa nó sẽ bị tràn ra phía bên ngoài các bạn nha. Đây, cho vào xíu cho nó khô keo rồi chúng ta sẽ quấn nha. Còn một đoạn keo thừa thì chúng ta lấy tay vuốt nó đi ha, đừng để cho nó bị tràn ra ngoài. Nó sử dụng cái đầu nhỏ các bạn nha, cái búp nó sẽ nở bung ra ở hướng này. Rồi cũng lấy len xanh và chúng ta sẽ quấn nó lại như cái bông hoa lúc nãy mình vừa quấn vậy luôn ha. Một cành hoa thì chúng ta chỉ có một búp thôi, nhưng mà nó sẽ có là 4 cái bông hoa. Rồi xoắn cực kỳ chặt đây ở phần này cho mình nhé, chứ không là lỏng nó sẽ bung ra đó. Cái phần búp này là phần mặt tiền của cái cành bông. Một khi mà chúng ta quấn chặt thì lên cái bông nó rất là đẹp, các bạn phải nhớ như vậy nha. Rồi, một là chích keo, hai là bẻ cái đoạn kẽm này ra làm đôi nè, xoắn cái sợi len vô.
rồi xoắn đòn kẽm lại, vậy là xong ha. Đấy, rất là đơn giản các bạn ha. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị để chúng ta lên cành nha. Rồi xếp ra đây cho mình là 4 bông hoa, một cái búp, 2 nhánh tán lá bà đây, và một lá đơn để chúng ta chuẩn bị ráp lên một cái cành hoa. Và một cái cành hoa thì các bạn sẽ ráp cấu trúc như thế này: búp, lá, các cái bông nó xen kẽ nhau và 2 nhánh lá nó sẽ nằm ở góc cuối như thế này. Thì các bạn có thể ráp tự do như thế nào cũng được, thì mình hướng dẫn các bạn ráp theo cấu trúc theo tầng như này á, thì để cái bông hoa của mình nó mới nở, nó mới xòe đẹp. Và sử dụng cho mình một đoạn kẽm ha. Bắt đầu mình sẽ ráp theo từ từ. Đầu tiên là cái phần búp trước nè. Đây, các bạn đưa phần búp vô trước, mình sẽ đưa qua bên đây để chúng ta sẽ ráp chi tiết cho nó dễ nha. Đây, phần búp thì cái chiều dài của cái đoạn búp với đưa vô cái đoạn kẽm có chiều dài tầm là 3 cm cho mình nha. Rồi tại vị trí này các bạn phải quấn cho thật là chặt nè. Đó, để cái phần kẽm của mình nó tiếp xúc với phần len. Rồi quấn chặt cho mình có tầm 1 cm như thế này. Các bạn sẽ ráp một chiếc lá đơn vào đây. Một chiếc lá đơn nó ngửa ra và cách cái búp nó cỡ một đoạn như thế này ha. Đó, nếu các bạn thấy nó bị sát quá thì các bạn quấn cho mình thêm 2-3 vòng nữa. Đó, thì tùy các bạn canh chỉnh cái tay nha. Rồi cái lá này thì một là các bạn cho nó sát cùi luôn, hai là bạn chừa nách. Thì như mẫu này mình hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ quấn sát cùi luôn nè. Xuống tầm 1 đến 1,5 cm. Rồi chúng ta sẽ cho một cái bông vào. Đây, như đây là 1,5 cm nè. Rồi chúng ta sẽ ráp một cái bông vào đây. Đó, cái bông nó sẽ ngắn hơn cái búp một đầu búp nha. Đó, nó lùi xuống như vậy. Đó, rồi chúng ta sẽ quấn một cái bông tại vị trí này nè. Rồi cũng cách 1 cm chúng ta sẽ ráp tiếp một cái bông tiếp theo. Khúc này các bạn phải quấn chặt tay nha, không có quấn lỏng tay. Tiếp tục này, lại thấp xuống một đầu bông, thấp vừa chứ không có quá thấp so với cái búp nha. Đây, nó sẽ thấp ngửa ra, nó canh thì nó khoảng cách nhau 1 cm. Đó, rồi các bạn sẽ quấn tiếp xuống như vậy nha. Xuống cỡ tầm 1 cm thì các bạn sẽ ráp cho mình một cái nhánh lá đôi, nó nằm ở hướng bên này, ở hướng bên một cái bông đầu tiên mình vừa vô đó ha, không phải cái bông thứ hai mà bông đầu tiên. Đó, cái cuốn lá mình sẽ chừa nó khoảng tầm 1,5 cm. Đó, đây, để cho nó ra cái phần cuốn nó đẹp. Rồi mình quấn cái nách lá nó tầm 3 vòng thì mình đưa tiếp một cái bông tiếp theo là bông thứ 3 vào đây. Tại cái kế cái cuốn lá ha, tại vị trí kế cái cuốn lá thì các bạn sẽ cho một nhánh bông vào đây. Rồi quấn chặt cho mình cỡ tầm nửa cm hoặc là 0,5 cm thì các bạn cho một cái bông còn lại nó vào đây. Nó tản ra 4 hướng đó các bạn nè, 1 2 3 4 hướng đầu bông nó tản ra 4 hướng như thế này cho nó không có bị chụm lại. Tại cái bông của mình nó nở nhiều hướng đó, các bạn thấy ha, không có so le quá nhiều, nó chỉ so le nhau là khoảng nửa cm ở phần đầu bông. Rồi mình quấn ở đây 2 đến 3 vòng thì chúng ta sẽ vô một cái nhánh lá 3 còn lại ở góc này, góc bên hướng bên bông cuối cùng này các bạn ha, chứ không có nằm hướng bên góc bông bên kia, cũng chưa cái cuốn lá 1 đến 1,5 cm như thế này. Rồi hết rồi đó các bạn. Tại vị trí này thì các bạn quấn cho thật chặt nè, thật chặt cho đến xuống hết thân kẽm này cho mình luôn nha. Rồi mình đã quấn xong cái đoạn kẽm còn lại rồi nè. Đó, các bạn tuốt lên các bạn thấy cái phần quấn này không có sụp xịt nữa thì các bạn quấn mới thành công á. Rồi cho một cái lượng keo nhỏ vừa đủ ở cái phần cùi hoa thôi chứ không có cho nhiều ha. Rồi xoắn chặt lại ở đây. Nếu cái cành này mình sử dụng cắm vào trong cái bình cũng rất là đẹp đó các bạn. Đó, chặt như thế này rồi các bạn sẽ cắt lên nha. Đó, vậy là mình đã xong hoàn thiện một cái cành hoa. Rồi thì đó là tông màu hồng, còn tông màu vàng á
tông màu vàng tươi ấy, thì các bạn sẽ chọn cái nhụy màu vàng cam để cho nó nổi cái phần nhụy của mình lên ha. Rồi các bạn thấy là thích cái màu hoa nào thì mình đã hướng dẫn hoàn thiện xong cái cành hoa nguyệt quế rồi. Các bạn thấy thích video thì nhớ nhấn like video và nhớ subscribe kênh của Liễu nếu các bạn mới ghé lần đầu, để chúng ta sẽ theo dõi được những cái video mới sắp ra của Liễu với những mẫu hoa mới, để các bạn đừng có bỏ lỡ cái thông báo nha. Rồi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.